Thưa các anh chị và các bạn, Câu Hò Bên Bờ Hiền Lương, một bài hát ra đời trong nỗi đau xót của bản thân nhạc sĩ với tâm trạng buồn nhớ của bao người khác trong thời kỳ nước nhà còn bị chia cắt thành hai miền Nam Bắc. Và trên vĩ tuyến 17 lịch sử ấy đã có biết bao sự chia ly, xa cách của những gia đình, những người yêu nhau luôn khao khát trông chờ ngày hẹn ngộ. Và cũng như thế, phía sau những giai điệu sâu lắng, ngọt ngào của điệu hò ấy là một câu chuyện thực cảm động của người lính gác đèn biển đầu tiên và duy nhất ở Cửa Tùng, ông Phan Đình Đồng. Ông cụ sinh năm 1915, hồi còn thanh niên, cụ lăn lộn ở Pháp 11 năm để học và nghiên cứu về ngành điện. Khi trở về Việt Nam, cụ tham gia chiến đấu ở chiến trường Bình Trị Thiên. Đến năm 1954, cụ Đồng nhận được lệnh tập kết ra Bắc, phụ trách trạm đèn biển Cửa Tùng. Lúc cụ lên đường thì cụ bà Khổng Thị Nậy đang mang thai tháng thứ ba, và như một sợi dây linh cảm kỳ lạ, năm 1955, đúng đêm vợ trở dạ thì ông bí mật từ bờ Bắc sông Bến Hải trở lại bờ Nam. Chiến tranh ác liệt nên lúc đó cụ chỉ kịp nhìn, đặt một nụ hôn lên hai mẹ con rồi lại phải trở về bờ Bắc làm nhiệm vụ. Lúc chia tay trên đường nhận nhiệm vụ, giữa cụ Đồng và cụ Nậy có một lời hẹn ước rằng hai năm sau hiệp thương kết thúc, ông sẽ trở lại để đoàn tụ với gia đình. Thế nhưng chính cụ Đồng cũng không thể ngờ được cái lời hứa hai năm ấy đến mãi 20 năm sau mới có thể thực hiện được. Vậy là cứ đằng đẵng gần 20 năm trời, ngày nào cụ Đồng cũng lên đỉnh ngọn hải đăng Cửa Tùng. Làm nhiệm vụ xong, cụ lại hướng ánh mắt về phương Nam. Và tình cờ trong một lần về thực tế tại vĩ tuyến 17 cuối năm 1956, nhạc sĩ Hoàng Hiệp đã bắt gặp ánh mắt của người lính Phan Đình Đồng trên tháp canh Cửa Tùng. Cái nhìn xa xôi như xoáy sâu vào từng nhánh cây, ngọn cỏ ở bên kia giới tuyến đã cuốn hút người nhạc sĩ đa cảm từ lần gặp gỡ đầu tiên. Lần gặp lại sau đó một năm, vẫn khuôn mặt ấy, ánh nhìn ấy. Và chính điều đó đã thôi thúc nhạc sĩ Hoàng Hiệp đi tìm nguyên nhân. Nhà tôi ở ngay chỗ Dòm Dương có những cây cao nhất đó. Ở đó còn có vợ và con của tôi. Vì vậy mà hàng ngày tôi lên đây không chỉ để làm nhiệm vụ mà còn để nhìn về quê hương. Có vài lần tôi đã trông thấy ai như vợ con tôi đang từ xóm ra bãi để nhận cá mang ra chợ bán. Tôi muốn kêu to, gọi tên vợ con cho đỡ nhớ. Ngay trong đêm đó, những ý tứ của bài hát Câu Hò Bên Bờ Hiền Lương được nhạc sĩ Hoàng Hiệp phôi thai, sau đó cùng với nhạc sĩ Đăng Giao cộng tác phân lời. Bài hát ấy đã vang lên làm rung động hàng triệu trái tim yêu thương. Chúng ta hãy cùng đến với ca khúc Câu Hò Bên Bờ Hiền Lương, một sáng tác của nhạc sĩ Hoàng Hiệp, Đăng Giao. Xin giữ câu
Trông qua rặng Trường Sơn, miền quê xa khuất chân trời, mây lặng lờ trôi, mây đen lặng lờ trôi. Xa xa một đàn chim, gió mây giang cánh lưng trời, hỡi chim hãy phương xa cho sáng trăng vàng khai sông nổi bến, cho nàng về anh ơi. Câu hò chiều nay tôi mang nặng tình ai, nơi miền quê xa phơi